Trong video ngày hôm nay, mình và các bạn sẽ cùng nhau đi tìm hiểu về cách cài đặt REST trên Dell Server bằng Adidas version 9. Đầu tiên, mình sẽ login vào Adidas của Dell Server bằng username và password. Và đây chính là giao diện của Adidas version 9 khi mà mình đã login thành công. Thì trong này chúng ta có thể nhìn thấy được tổng quan về những cái thông tin cấu hình của Dell Server. Thì có những mục như là System, Storage, Configuration. Thì đây chúng ta có thể nhìn thấy tổng quan được thông tin cấu hình của server Dell. Rồi, đây là một storage thì nơi chứa thông tin của những cái ổ đĩa. Tiếp theo là một configuration thì nơi mà chúng ta có thể thiết lập những cái virtual console cũng như là virtual media để mà cài đặt hệ điều hành cho Adidas. Thì quay trở lại với một storage thì mình sẽ kiểm tra những cái thông tin của những cái physical disk. Thì ở đây mình có 6 cái physical disk, có hai ổ SSD và 4 ổ HDD. Rồi, mình chọn hai ổ SSD này, mình có thể chọn Blink lên để mà mình xem được cái thông tin này, cái thông tin cái ổ disk của mình nó nằm ở slot bao nhiêu. Rồi, unblink đây thì khi mà blink thì cái ổ đĩa này nó sáng lên. Rồi, để có hình red thì mình sẽ tạo virtual disk. Đây thì mình sẽ đặt tên cho cái red này là OS và mình chọn cái type là red màu. Rồi, mình sẽ chọn hai ổ SSD để mình có hình red màu ha. Trên next. Rồi, ở đây mình sẽ chọn hai cái ổ đĩa SSD của mình. Rồi, và capacity nó sẽ tính ra được là 446. Ok, mình kiểm tra một lần nữa và sau khi đó ok rồi thì mình sẽ add vào queue, mình sẽ add vào hàng đợi rồi mình cho later. Rồi, tiếp theo thì mình sẽ tạo tiếp một RAID 5 cho 4 ổ HDD của mình. Thì ở đây mình sẽ đặt name là server storage. Rồi, RAID thì mình sẽ chọn là RAID 5. Ok, next. Rồi mình sẽ chọn 4 cái ổ đĩa HDD 1T2 của mình. Next. Ok, vậy thì RAID 5 mình sẽ còn lại 3T27. Ok, mình sẽ add vào. Rồi, ở đây mình sẽ chọn là next reboot. Thì lát nữa mình sẽ reboot cái con server này để bắt đầu tiến hành cài đặt RAID. Rồi, ok. Rồi, mình quay trở lại giao diện dashboard. Red của mình đã được đưa vào hàng đợi rồi. Khi nãy thì mình có cancel một lần nên là cái job của mình nó fail. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình cấu hình lại. Các bạn thấy là nó đang được schedule và tiến trình của nó đang chạy là 0%. Rồi, mình sẽ chuyển qua những cái tab tiếp theo để mình xem được là trong cái dashboard này mình sẽ xem được những thông tin gì nữa. Ok, ở đây mình có thể xem được cái Virtual Console. Thì vào đây thì mình có thể xem được ở trong giao diện của OS. Nhưng mà hiện tại chưa có OS nên là cái Virtual Console của mình nó trống. Trong một system thì mình có thể xem được overview cũng như là detail về system của server. Xem được những cái card nick này, inventory. Một inventory mình có thể xem được firmware cũng như là về phần hardware. Performance thì mình xem được thông tin hiệu suất của CPU, RAM. Rồi, ok mình sẽ tiến hành mình reboot server. Vậy là mình đã khởi động lại cái server của mình. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình refresh lại để mà mình check lại cái cấu hình REST của mình nó đã chạy hay là chưa.
Rồi, bây giờ mình tiến hành mình kiểm tra cái task REST của mình nó đã chạy hay chưa. Rồi, hiện tại nó đang running được 34%. Rồi, vậy thì bây giờ mình sẽ đợi cho đến khi nào mà nó hoàn thành được 100%. Ok, để mình refresh lại xem tiến trình này nó đã chạy được bao bao nhiêu phần trăm rồi. Rồi, ok. Bây giờ mình đã thấy được nó đã complete 100% rồi ha. Thì cái storage, cái REST của mình này đã cấu hình thành công rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình vào để mà mình kiểm tra lại REST của mình. Physical disk mình vẫn là 6 disk và mình kiểm tra phần virtual. Rồi, ở đây bây giờ các bạn thấy mình đã hiện được hai cái ổ virtual disk, một cái ổ là OS và một ổ là server storage ha. Với dung lượng à, ổ RAID 1 của mình là xấp xỉ 500 GB và ổ RAID 5 của mình là khoảng 3 TB. Rồi, ở phần action này thì mình có thể xem được cái physical disk ha. OS của mình á, thì physical mình sẽ gồm có hai ổ SSD như lúc đầu mình cấu hình. Và tiếp theo thì mình check ổ 4 ổ HDD của mình thì RAID 5 đây. Vậy là mình đã cấu hình xong phần RAID ha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình.